Chào quý vị, tôi là Quang Huy, rất vui được gặp lại tất cả quý vị trong chương trình Điểm tin quốc tế. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày cùng với FBNC. Thời gian gần đây, chính trường thế giới lại một phen dậy sóng trước những màn đáp trả gay gắt giữa hai cường quốc Mỹ-Trung, nóng nhất là về vấn đề Đài Loan và Biển Đông. Mới đây, khi tàu khu trục Mỹ thực hiện hoạt động tự do hàng hải ở gần Trường Sa, vốn thuộc chủ quyền Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng, truyền thông nước này đã đe dọa sẽ kêu gọi quân đội cử tàu chiến xâm nhập lãnh hải Mỹ. Và thật trùng hợp, trang The Tribe vừa cho hay, một nhóm 4 tàu chiến Trung Quốc đúng thật là đã đi vào vùng đặc quyền kinh tế của Mỹ, quanh quần đảo Aleutian ở Alaska. Theo đó, tàu tuần tra Berhoff của Mỹ chạm mặt 4 tàu hải quân Trung Quốc vào hồi cuối tháng 8, nhưng những hình ảnh vụ việc chỉ được công bố vào hôm 13 tháng 9. Tuần duyên Mỹ cho biết chúng gồm một tuần dương hạm mang tên lửa dẫn đường, một tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường, một tàu tình báo và một tàu hậu cần. Tuần qua, nhằm thách thức luật hải cảnh mới của Bắc Kinh, Lầu Năm Góc đã cử khu trục hạm USS Benfold khẳng định quyền tự do hàng hải ở Biển Đông và còn điều nhóm tác chiến tàu sân bay Carl Vinson đến khu vực, triển khai hoạt động đầu tiên trong năm 2021. Hoàn Cầu Thời báo ngay lập tức đe dọa, một ngày không xa, Mỹ chắc chắn sẽ chứng kiến quân đội Trung Quốc xuất hiện trước cửa nhà mình. Bên cạnh đó, vấn đề Đài Loan cũng khiến Bắc Kinh đưa ra hàng loạt chỉ trích đe dọa nhắm vào Washington. Theo Financial Times, Mỹ đang nghiêm túc xem xét yêu cầu của Đài Loan về việc đổi tên phái đoàn ngoại giao tại Washington từ Văn phòng Đại diện Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc đổi thành Văn phòng Đại diện Đài Loan. Đáp trả thông tin này, truyền thông Trung Quốc đã cảnh báo về những hậu quả kinh tế và quân sự nghiêm trọng đối với Đài Loan nếu Mỹ gật đầu với yêu cầu đó. Hơn thế, vào hôm qua 13 tháng 9, Bắc Kinh còn yêu cầu Mỹ ngừng mọi trao đổi chính thức với hòn đảo. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên nói, Mỹ nên xử lý vấn đề Đài Loan một cách thận trọng để không gây tổn hại đến quan hệ Trung-Mỹ, cũng như hòa bình ổn định trên eo biển Đài Loan. Theo Council on Foreign Relations, có nhiều lý do Washington không nên chấp nhận yêu cầu đổi tên. Cụ thể hơn, các chuyên gia cho rằng việc đổi tên chỉ là một hành động tượng trưng, nhưng có thể gây ra hậu quả khôn lường. Ở đây nói về đòn đáp trả của Trung Quốc. Nếu Mỹ chấp nhận một văn phòng đại diện mang tên Đài Loan, Bắc Kinh sẽ xem sự kiện này là một minh chứng cho thấy Washington sẽ công nhận một Đài Loan độc lập. Và vấn đề chỉ còn là thời gian khi nào mà thôi. Lúc đó, nếu thấy cánh cửa sát nhập hòn đảo dường như đang khép lại, Bắc Kinh sẽ nhất quyết thu hồi Đài Loan bằng vũ lực. Trước một Trung Quốc ngày càng quyết đoán và cán cân quân sự đang chuyển dịch nhanh chóng theo hướng có lợi cho Bắc Kinh, Hoa Kỳ và Đài Loan không thể ưu tiên tính biểu trưng hơn giá trị thực chất. Thay vì đó, giới phân tích cho rằng Hoa Kỳ, Đài Loan nên hướng tới một thỏa thuận thương mại song phương, tăng cường hợp tác về an ninh chuỗi cung ứng và cải thiện khả năng răn đe ở eo biển Đài Loan. Vừa rồi là điểm nóng trong ngày, cùng với FBNC tiếp tục chương trình sẽ là những cập nhật mới nhất về tình hình chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki mới đây đã cho biết rằng Tổng thống Joe Biden sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh trực tiếp đầu tiên của Liên minh Kim Cương vào cuối tháng này tại Washington. Theo đó, thì các nhà lãnh đạo của Bộ Tứ sẽ làm việc thảo luận về nhiều lĩnh vực như là dịch Covid-19, biến đổi khí hậu và thúc đẩy một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do cởi mở. Mới đây, thì Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cũng đã nói với Thủ tướng Litva, ông nhấn mạnh Washington ủng hộ đất nước của bà trước sức ép từ Trung Quốc liên quan đến tên văn phòng đại diện của Đài Loan. Căng thẳng giữa quốc gia châu Âu và Trung Quốc nổ ra sau khi Đài Loan thông báo cơ quan đại diện của họ tại Litva sẽ được gọi là Văn phòng đại diện Đài Loan, chứ không phải là Văn phòng Văn hóa Đài Bắc. Và cũng liên quan đến Đài Loan, thì hòn đảo cũng đã vừa bắt đầu cuộc tập trận lớn nhất năm mang tên là Hán Quang từ hôm qua, kéo dài đến hết ngày thứ Sáu 17 tháng 9, nhằm chuẩn bị phản công khi Trung Quốc đổ bộ chiếm đảo. Hôm qua, thì Đài Loan đã diễn tập cất cánh hạ cánh khẩn cấp 3 mẫu máy bay chiến đấu phát triển nội địa trên đường cao tốc để phòng kịch bản Trung Quốc tàn phá căn cứ không quân Bình Đông. Thưa quý vị, cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida, một trong các ứng viên tiềm năng cho vị trí Thủ tướng Nhật Bản, vừa nhấn mạnh quan điểm Tokyo phải chống lại sự quyết đoán của nước láng giềng là Trung Quốc bằng cách tăng cường lực lượng bảo vệ bờ biển và cải thiện khả năng phối hợp với quân đội. Mặt khác, theo ông Kishida cũng đã vẫn lưu ý mối quan hệ giữa Nhật Bản và Trung Quốc cũng rất quan trọng. Trong một diễn biến khác, Tổng thống Vladimir Putin đã thị sát cuộc tập trận liên quân hoành tráng giữa Nga và Belarus vào hôm qua 13 tháng 9. Dù khẳng định cuộc tập trận không nhằm chống lại bất kỳ một quốc gia nào, nhưng Tổng thống Nga tuyên bố đây sẽ là biện pháp ứng phó cần thiết khi NATO và đồng minh tăng cường hoạt động ở sát biên giới Nga. Trong khi đó, thì các quan chức từ các nước Latvia, Litva, Estonia và Ba Lan cũng đã gặp nhau tại Latvia để cùng theo dõi các cuộc tập trận của NATO và thảo luận về các vấn đề an ninh trong khu vực. Được biết rằng cuộc tập trận của NATO mang tên Mũi Tên Bạc diễn ra tại căn cứ không quân Adazi gần Riga.
Nikkei Asia mới đây đã đưa tin Liên minh châu Âu vừa đưa ra dự thảo tài liệu chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và dự kiến sẽ công bố trong tuần này. Theo đó, thì Trung Quốc tiếp tục là trung tâm trong các mối quan tâm của EU và tài liệu này tiếp tục kêu gọi can dự nhiều mặt với Bắc Kinh. Thưa quý vị, ông Donald Trump mới đây đã cho biết tình hình hiện tại trong nước buộc ông phải tham gia tái tranh cử tổng thống vào năm 2024. Bình luận của ông được đưa ra trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Fox News. Trước đó, thì ông đã nhiều lần chỉ trích quá trình rút quân khỏi Afghanistan của Mỹ và nói ông Biden thiếu năng lực. Trong một thông tin đáng chú ý khác, thì các cường quốc phương Tây vừa qua đã hủy bỏ kế hoạch đưa ra một nghị quyết chỉ trích Iran tại cơ quan giám sát nguyên tử của Liên Hiệp Quốc sau khi Tehran đồng ý kéo dài thời gian giám sát một số hoạt động hạt nhân, mặc dù cơ quan giám sát này cho biết Iran không đưa ra lời hứa nào về một vấn đề quan trọng khác. Xin được chuyển sang thông tin liên quan đến Afghanistan. Mới đây thì Ngoại trưởng Qatar Sheikh Mohammed đã cho biết rằng quốc gia của ông đã thúc giục chính quyền Taliban tôn trọng quyền của phụ nữ và cảnh báo rằng vẫn còn quá sớm để Qatar xem xét công nhận chính phủ của họ. Xin được chuyển sang một số thông tin nổi bật khác. Thưa quý vị, tính đến ngày 13 tháng 9 thì Trung Quốc cũng đã ghi nhận 59 ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng, tất cả đều ở tỉnh Phúc Kiến. Lệnh phong tỏa đã được tái ban bố ở một vài khu vực rủi ro cao của thành phố Phủ Điền và thành phố Hạ Môn. Theo đó, thì các địa phương ngừng các lớp học trực tiếp và đóng cửa một số địa điểm cộng đồng. Cũng tại Trung Quốc, các tỉnh miền đông của nước này vừa thực hiện những biện pháp khẩn cấp như là đình chỉ hoạt động đường sắt và hàng không, đóng cửa hải cảng nhằm giảm thiểu sức phá hoại của bão mạnh Chanthu đang tiến nhanh về khu vực. Theo các chuyên gia, thì Chanthu được xem là một trong những cơn bão mạnh nhất năm, gây mưa to gió lớn nghiêm trọng. Đài CCTV vừa cho biết rằng lực lượng cứu hộ Trung Quốc đã tìm thấy thi thể của 19 thợ mỏ mắc kẹt trong sự cố sập mỏ than một tháng trước, không ai còn dấu hiệu sinh tồn. Trong 30 ngày vừa qua, hơn 1.000 người đã tham gia công tác cứu hộ trong điều kiện khắc nghiệt ở mật độ cao hơn 3.800 m. Một số thông tin nóng khác, thưa quý vị, tại Anh, theo nghiên cứu mới nhất của Văn phòng Thống kê Quốc gia, khoảng 99% trường hợp tử vong do Covid-19 là những người chưa tiêm đủ 2 mũi vaccine. Ngoài ra, thì khoảng 640 người tử vong dù đã tiêm đủ 2 mũi. Giới chức Anh cho biết rằng nhiều người trong số này có thể đã nhiễm Covid trước khi tiêm mũi 2. Tại Ấn Độ, ít nhất 58 người, đa phần là trẻ em, đã qua đời ở bang Uttar Pradesh trong nửa đầu tháng 9, nghi là do bùng phát dịch sốt xuất huyết. Nhà chức trách lo ngại bang này đang chứng kiến một đợt bùng phát dịch sốt xuất huyết tồi tệ nhất nhiều năm. Hiện nay, thì giới chức đã tiến hành diệt muỗi ở các khu đông dân cư. Thưa quý vị, nhân ngày của người già, chính quyền địa phương ở Nhật cũng đã tổ chức buổi lễ mừng cụ Tanaka Kane, được sách kỷ lục Guinness Thế giới ghi nhận là người lớn tuổi nhất còn sống. Cụ Tanaka sinh năm 1903, năm nay thọ 118 tuổi. Cụ đã nhận hoa từ thống đốc tỉnh Fukuoka, ông Hattori Seitaro, vào thứ Hai ngày 13 tháng 9 vừa qua. Như thường lệ, tiếp tục sẽ là một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, theo CNN vừa qua, tỷ phú Mark Lore, cựu giám đốc điều hành Walmart, đã vạch ra tầm nhìn về một thành phố mới ở Mỹ với 5 triệu người sinh sống, với tên gọi là Telos. Đáng chú ý thì đây là một đô thị được xây dựng trong sa mạc. Toàn bộ dự án dự kiến sẽ là hơn 400 tỷ đô la Mỹ. Mới đây, chính phủ Nga thông báo nước này sẽ nối lại các chuyến bay chở khách với Tây Ban Nha, Iraq, Kenya và Slovakia từ ngày 21 tháng 9, cũng như sẽ tăng số lượng các sân bay được phép có các chuyến bay đến Thổ Nhĩ Kỳ và Ai Cập. Nga khôi phục đường bay dựa trên đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh ở các quốc gia này. Vừa qua, thì tòa án khu vực Amsterdam của Hà Lan đã đưa ra phán quyết các tài xế của hãng xe công nghệ Uber là nhân viên chứ không phải là cộng tác viên độc lập, do đó họ được hưởng các quyền lợi của người lao động. Các thẩm phán cũng yêu cầu Uber phải nộp phạt 50.000 euro vì không thực hiện các điều khoản của thỏa thuận lao động đối với tài xế taxi. Một tin vui cho Afghanistan, mới đây thì các nước tài trợ trên thế giới đã cam kết hỗ trợ nhân đạo hơn 1 tỷ đô la Mỹ nhằm giúp quốc gia này đối phó với cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng sau khi Taliban lên nắm quyền. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã đưa ra thông tin này trong hội nghị viện trợ quốc tế cho Afghanistan tại Geneva của Thụy Sĩ. Vừa rồi chính là tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ, như thường lệ, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm, đó chính là Epic, nhà phát hành game Fortnite, và cũng là doanh nghiệp đã khởi kiện Apple từ tháng 8 2020. Cuộc chiến pháp lý dai dẳng bắt nguồn từ việc là Apple buộc các nhà phát triển phải sử dụng hệ thống thanh toán của riêng Apple, do đó buộc họ phải chia sẻ 30% tổng lợi nhuận với Apple. Nhưng Epic Games đã phá vỡ các quy tắc trên, thay thế bằng hệ thống thanh toán khác với trò chơi phổ biến Fortnite. Điều này khiến cho Apple loại bỏ Fortnite khỏi các cửa hàng của mình, dẫn đến việc cuộc chiến pháp lý giữa hai công ty xảy ra.
Mới đây vào ngày 12 tháng 9 theo giờ Mỹ, thẩm phán Gonzalez Rosas đã ban hành phán quyết chống lại Apple. Theo đó, thì buộc gã khổng lồ phải gỡ bỏ hạn chế theo phương thức thanh toán, cho phép nhà phát triển dùng các công cụ khác thay thế. Và theo Bloomberg, phán quyết của tòa án sẽ là đòn giáng mạnh vào nhà táo, bởi vì phần lớn doanh thu từ App Store hiện tại là từ mua hàng trong ứng dụng và đăng ký dịch vụ. Cụ thể, thì số liệu Apple công bố tại tòa này cho thấy rằng 70% tổng doanh thu của App Store là từ trò chơi và từ khoảng 10% người dùng nền tảng. Riêng năm 2020 thì Apple đã kiếm được 3,8 tỷ đô la Mỹ từ game. Tuy nhiên, vài tỷ đô la có lẽ không là gì trong tổng doanh thu của nhà táo. Theo ước tính thì trong năm tài chính 2021, Apple có thể sẽ thu về 360 tỷ đô la Mỹ. Quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế, và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, mời quý vị sẽ cùng với FBNC đến thăm thành phố London và thưởng thức một buổi hòa nhạc nổi vô cùng độc đáo ở xứ sở sương mù. Những giai điệu say đắm cất lên không phải từ một phòng hòa nhạc lớn mà là một chiếc thuyền đưa du khách qua từng con nước ở thành phố London. Những người yêu âm nhạc của thủ đô xứ sở sương mù giờ đây có thể thưởng thức buổi biểu diễn âm nhạc cổ điển như thế này nhờ vào dự án Piano Boat, hòa nhạc nổi lần đầu tiên xuất hiện ở Anh. Masayuki Tayama, thuyền trưởng và nghệ sĩ piano của Piano Boat cho biết, thuyền được xây dựng theo thông số kỹ thuật cho một địa điểm hòa nhạc nổi. Trên thuyền có cây đàn piano lớn ở một đầu cabin. Còn phòng hòa nhạc trên thuyền được thiết kế với sàn lát gỗ và những bức tường màu đỏ rượu sang trọng. Bà Rihanna Henderson, người quản lý dự án, còn tiết lộ rằng ý tưởng về hòa nhạc nổi xuất hiện khi họ sống trên một con thuyền, chơi piano điện tử và đã thu hút sự chú ý của những người đi đường. Theo bà Henderson, trong 2 tháng kể từ khi bắt đầu dự án, ông bà cũng nhận được nhiều tour diễn, nhưng buổi hòa nhạc nổi cũng đã được đặt lịch cho nhiều tháng tiếp theo. Bà nói mọi người đều nói rằng thật khác biệt so với khi ở trong một phòng hòa nhạc lớn, bởi cảm giác thực sự thân thiện và rất thân mật. Và thưa quý vị, đến đây điểm tin quốc tế cũng xin phép được khép lại. Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị hãy để lại bình luận ở phía bên dưới. Còn bây giờ Quang Huy xin chào, hẹn gặp lại quý vị vào 20 giờ tối ngày mai.